giả hôm nay cái tuần lễ du lịch sôi động, lứa lệ nhiều màu sắc đêm nay. Đây là năm đầu tiên sự kiện này được tổ chức và chúng tôi cũng thật sự mong muốn sự kiện sẽ trở thành hoạt động thường niên, một điểm hẹn quen thuộc với du khách vào mỗi dịp cuối năm với cam kết duy trì và phát triển môi trường du lịch an toàn, thân thiện vì sức khỏe cộng đồng.